Chào các bác có bao giờ tự hỏi, sau ngần ấy năm chung sống, có còn cách nào để chuyện chăn gối trở nên mới mẻ và đầy cảm xúc, nhất là với người bạn đời lâu năm của mình? Hay đôi khi thấy ngại ngùng khi nghĩ đến việc làm mấy chuyện ấy ở tuổi ngoài 50, ngoài 60? Đừng lo lắng nhé các bác. Tôi là bác sĩ Nam, người đã dành hơn 3 thập kỷ đồng hành cùng các cặp đôi trung niên và lớn tuổi trong hành trình giữ gìn sức khỏe tình dục và tình cảm vợ chồng. Tôi thấu hiểu những thay đổi trong cơ thể theo thời gian, những khúc mắc không dễ nói và cả khao khát được gần gũi, gắn bó như thuở ban đầu. Hôm nay, tôi muốn chia sẻ với các bác một bí quyết nhỏ nhưng mang lại hiệu quả lớn, đặc biệt trong việc giúp người phụ nữ của các bác tìm lại niềm vui trọn vẹn trong chuyện gối chăn. Rất nhiều bác trai vẫn giữ suy nghĩ rằng miễn là còn làm được là tốt rồi, hoặc chỉ cần duy trì đều đặn là ổn. Nhưng các bác với phụ nữ, nhất là khi tuổi tác đã thay đổi, cảm xúc mới là điều quan trọng nhất. Không chỉ là việc quan hệ thể xác mà là cảm giác được nâng niu, được thấu hiểu và được yêu theo cách nhẹ nhàng, tinh tế. Tôi từng tiếp xúc với hàng nghìn cặp đôi và nhận thấy rằng có những tư thế tưởng chừng rất đơn giản nhưng lại giúp người vợ dễ đạt cực khoái hơn nhờ tăng sự tiếp xúc và kích thích đúng chỗ, giảm mệt mỏi khi vận động, tạo không gian để hai người cảm nhận nhau rõ ràng hơn. Theo nhiều nghiên cứu y học uy tín, hơn 80% phụ nữ cần được kích thích vùng âm vật, dù là trực tiếp hay gián tiếp, mới có thể lên đỉnh. Nghĩa là không phải cứ vào thẳng vấn đề là sẽ có kết quả như mong muốn. Khi cơ thể không còn dẻo dai như xưa, việc lựa chọn tư thế phù hợp đóng vai trò then chốt để giữ gìn lửa yêu. Và trong video này, tôi sẽ bật mí 3 tư thế lý tưởng dành cho các cặp đôi trung niên đã được kiểm chứng qua phản hồi thực tế từ rất nhiều bác trai, bác gái. Bác nào muốn chuyện ấy trở nên ấm áp hơn, thăng hoa hơn, đừng bỏ qua phần tiếp theo nhé. 1. Tư thế người phụ nữ dẫn dắt, trao quyền cho nàng. Nghe qua có thể khiến các bác hơi ngại, nhưng đây là một trong những tư thế được đánh giá rất cao trong việc giúp người vợ cảm nhận nhiều hơn và dễ lên đỉnh hơn. Trong tư thế này, người phụ nữ nằm hoặc ngồi ở vị trí phía trên, có thể quay mặt nhìn nhau để tăng cảm giác gần gũi, hoặc xoay lưng lại nếu muốn thử cảm giác mới mẻ hơn. Vì sao tư thế này lại mang lại nhiều lợi ích? Chủ động kích thích vùng nhạy cảm. Khi người phụ nữ ở trên, họ kiểm soát được nhịp độ, lực tác động và hướng di chuyển. Điều này giúp âm vật được tiếp xúc đúng điểm, đều đặn hơn. Nhiều bác gái chia sẻ rằng họ cảm thấy dễ lên hơn gấp nhiều lần nhờ sự kiểm soát này. Giảm gánh nặng thể lực cho nam giới. Với các bác trai lớn tuổi, đặc biệt là ai có vấn đề về khớp, tim mạch hay hô hấp, tư thế này cực kỳ hữu ích. Bác chỉ cần nằm thoải mái và tận hưởng, không cần phải mất sức nâng người hay vận động mạnh. Nâng cao sự tự tin của người vợ. Khi người phụ nữ được chủ động, họ cảm thấy được yêu chiều, được trân trọng. Điều đó không chỉ giúp cải thiện chất lượng chuyện ấy mà còn tăng cường cảm xúc vợ chồng sau nhiều năm chung sống. Tôi nhớ mãi câu chuyện của bác Ba và bác Tư, hai bác đã gần 65 tuổi. Bác gái vốn hay e dè, còn bác trai thì lo mình không còn đáp ứng tốt như trước. Nhưng khi tôi hướng dẫn họ tư thế này, chỉ sau vài lần thử, bác gái đã vui vẻ nói: lần đầu tiên tôi thấy mình làm chủ, mà cũng là lần đầu thấy ổng vui vậy đó bác sĩ. Mẹo nhỏ cho các bác: có thể lót gối sau lưng hoặc ngồi gần tường nếu cảm thấy khó giữ thăng bằng. Không cần vội vàng, hãy để nàng tự điều chỉnh tốc độ theo cảm nhận riêng. 2. Tư thế nằm nghiêng thân mật, gần gũi cả về cảm xúc lẫn thể xác. Nếu các bác đang tìm một tư thế dễ thực hiện, ít tốn sức và vẫn trọn vẹn cảm xúc, thì tư thế nằm nghiêng là một gợi ý tuyệt vời, đặc biệt phù hợp với tuổi trung niên, khi khớp xương và cột sống đã không còn linh hoạt như xưa. Trong tư thế này, cả hai người nằm nghiêng cùng chiều, người nam ở phía sau, ôm sát người nữ, tạo nên cảm giác ấm áp, chở che. Lợi ích đáng kể của tư thế này: rất nhẹ nhàng với cơ thể, không cần vận động mạnh hay nâng đỡ cơ thể. Tư thế này đặc biệt phù hợp nếu các bác có vấn đề về lưng, khớp hông hoặc đầu gối. Theo một nghiên cứu năm 2020, nằm nghiêng giúp giảm áp lực vùng thắt lưng tới gần 1/3 so với một số tư thế phổ biến khác. Kết nối cảm xúc sâu sắc hơn. Cảm giác được ôm trọn từ phía sau, cùng với những cái hôn nhẹ lên gáy, những lời thì thầm bên tai, tất cả tạo nên sự gần gũi như thuở ban đầu. Khi đó, cơ thể tiết ra oxytocin, hormone gắn bó, giúp người vợ cảm thấy được yêu thương và an toàn. Kích thích một cách tinh tế. Dù không trực tiếp như một số tư thế khác, nhưng khi tiếp xúc chặt chẽ từ phía sau, cậu nhỏ vẫn có thể cọ sát đúng vị trí nhạy cảm, gây ra cảm giác dễ chịu,
đủ để khơi gợi và tạo khoái cảm nhẹ nhàng. Nếu muốn tăng thêm hưng phấn, người nữ có thể chủ động điều chỉnh vùng hông một cách nhẹ nhàng. Câu chuyện thực tế. Tôi từng tư vấn cho bác Sáu, người đã từng bị thoát vị cột sống nhẹ và gần như nghĩ rằng chuyện chăn gối đã khép lại. Nhưng sau khi thử áp dụng tư thế nằm nghiêng, chính bác gái lại là người kể với tôi rằng tưởng chỉ là nằm cạnh nhau cho ấm áp thôi, ai ngờ vẫn thấy cảm xúc dâng trào như hồi còn trẻ. Không mạnh mẽ, không dữ dội, nhưng rất đỗi dịu dàng và đủ đầy. Gợi ý cho các bác, nên đặt một chiếc gối nhỏ giữa hai đầu gối để tạo sự thoải mái. Tay còn lại có thể ôm lấy ngực hoặc vuốt ve phần bụng của nàng. Quan trọng nhất, đi chậm, thật chậm, vì đôi khi khoái cảm không đến từ tốc độ, mà từ tình cảm và sự dịu dàng. 3. Tư thế cải biến truyền thống, sự thân mật với góc nhìn mới. Tư thế truyền thống, nam ở trên, nữ nằm dưới, vốn rất phổ biến và quen thuộc với nhiều cặp vợ chồng. Tuy nhiên, chỉ cần điều chỉnh một chút thôi, các bác sẽ thấy hiệu quả mang lại vượt ngoài mong đợi, đặc biệt là với người phụ nữ. Vì sao nên thử phiên bản nâng cấp này? Kích thích đúng điểm hơn nhờ nâng hông. Thay vì nằm phẳng, hãy thử lót một chiếc gối mỏng hoặc khăn gấp dưới phần mông lưng dưới của người nữ. Việc này tạo ra góc nghiêng nhẹ ở vùng chậu, giúp khu vực nhạy cảm dễ được tiếp xúc hơn khi giao tiếp. Một nghiên cứu từ năm 2015 chỉ ra rằng tư thế nâng hông lên khoảng 10 đến 15 độ có thể giúp tăng khả năng đạt cực khoái ở nữ giới, do tiếp xúc giữa hai bộ phận nhạy cảm trở nên chính xác và đều hơn. Tăng mức độ gần gũi về mặt cảm xúc. Khác với những tư thế ít giao tiếp bằng mắt, tư thế này cho phép hai người nhìn thẳng vào nhau, trao nhau nụ hôn, lời thủ thỉ và cảm nhận sự yêu thương qua từng ánh mắt, điều mà phụ nữ đặc biệt cần để cảm thấy được yêu. Phù hợp với sức khỏe người lớn tuổi. Với chiếc gối hỗ trợ và không đòi hỏi vận động quá mạnh, tư thế này rất dễ thực hiện ngay cả khi thể lực đã giảm sút. Bác trai có thể di chuyển nhẹ nhàng, còn bác gái chỉ cần thả lỏng cơ thể và cảm nhận. Trích chia sẻ từ một bệnh nhân. Tôi nhớ có cô Hát, một người phụ nữ ngoài 55 tuổi, từng chia sẻ rằng trước đây cô thường cảm thấy chuyện ấy thiếu cao trào, dù rất yêu chồng. Sau khi tôi gợi ý cô thử đặt gối nâng hông nhẹ, vài tuần sau cô quay lại khám và kể: tôi thấy khác hẳn, cảm giác như nút được bấm đúng chỗ, rất rõ ràng, rất dễ chịu. Mọi thứ thân mật hơn mà chẳng hề mệt. Mẹo nhỏ cho các bác. Có thể thử nhiều độ cao gối khác nhau để xem đâu là vị trí khiến nàng cảm thấy dễ chịu nhất. Đừng quên hôn lên trán, má hoặc thì thầm điều ngọt ngào, cảm xúc đôi khi quan trọng hơn cả kỹ thuật. Những sự thật thú vị về khoái cảm ở phụ nữ có thể bác chưa biết. Cực khoái không phải là tất cả. Rất nhiều nghiên cứu đã chỉ ra rằng phụ nữ có thể cảm thấy hài lòng về chuyện ấy mà không cần lên đỉnh. Điều họ cần hơn là cảm giác được chạm vào, được yêu thương, được sẻ chia và thấu hiểu. Nói cách khác, cảm xúc trong suốt quá trình mới là điều làm nên sự viên mãn, chứ không chỉ là kết quả sau cùng. Phụ nữ có thể lên nhiều lần. Không giống như đàn ông, thường cần thời gian hồi phục sau mỗi lần đạt cực khoái. Phụ nữ có khả năng đạt khoái cảm nhiều lần liên tiếp nếu được kích thích đúng điểm và đúng cách. Đây là điều đặc biệt của cơ thể nữ giới mà không phải ai cũng biết cách đánh thức. Kỹ thuật và cảm xúc quan trọng hơn kích thước. Nhiều bác trai lo lắng về vấn đề hình thể, nhưng thực tế là điều làm phụ nữ thỏa mãn lại đến từ sự tinh tế, nhẹ nhàng, khả năng lắng nghe và chiều chuộng, chứ không phải kích cỡ. Trên thực tế, âm vật, chứ không phải âm đạo, là vùng mẫn cảm hàng đầu và không cần lớn để chạm tới cảm xúc thật. Thư gửi các bác, những người đồng hành tuổi xế chiều. Các bác thân mến, tình dục không chỉ là bản năng, mà là một phần của sức khỏe tinh thần và cảm xúc. Nó là sợi dây gắn bó, giữ gìn tình nghĩa vợ chồng sau bao năm chung sống. Khi tuổi đã cao, chúng ta càng trân trọng hơn những khoảnh khắc thân mật ấy. Bởi đó không đơn thuần là chuyện thể xác, mà là biểu hiện của sự quan tâm, sự thấu hiểu và lòng yêu thương chân thành. Hãy mạnh dạn làm mới, mạnh dạn khám phá. Coi mỗi lần gần gũi là một hành trình cảm xúc, là món quà dành cho nhau. Hãy nhớ rằng, điều quan trọng không phải là xong việc, mà là cùng nhau tạo nên hạnh phúc, cùng nhau giữ lại nụ cười, sự kết nối và ấm áp vợ chồng. Mạnh dạn chia sẻ, tình yêu sẽ luôn ở lại. Đừng ngại ngần trao đổi với người bạn đời của mình, các bác ạ. Một cuộc trò chuyện nhẹ nhàng, một ánh mắt cảm thông có thể là bước khởi đầu cho những thay đổi tích cực trong đời sống chăn gối. Hãy bắt đầu với sự thử nghiệm chậm rãi và cẩn trọng. Nếu có điều gì khiến một trong hai cảm thấy chưa thoải mái, hãy dừng lại, lắng nghe và cùng điều chỉnh. Mục tiêu không phải là làm cho xong,
mà là cùng nhau tận hưởng từng khoảnh khắc thật sự dễ chịu và gắn kết. Tôi tin rằng những gợi ý mà tôi vừa chia sẻ sẽ giúp các bác tìm lại sự gần gũi vợ chồng sau nhiều năm tháng, biến những giây phút ân ái trở thành ký ức đáng nhớ và tràn ngập cảm xúc. Quan trọng nhất là tạo không gian để cả hai đều được là chính mình, nhẹ nhàng, an toàn và đầy yêu thương. Tôi luôn sẵn sàng lắng nghe. Nếu các bác có câu hỏi riêng tư, những băn khoăn chưa tiện chia sẻ cùng ai, hãy nhớ rằng tôi, bác sĩ Nam, luôn ở đây để đồng hành. Đừng ngần ngại nhắn tin, để lại bình luận hay đến gặp trực tiếp nếu cần. Chúng ta không bao giờ quá già để được yêu thương và để học cách yêu thương đúng cách. Lời chúc từ tâm. Chúc các bác thật nhiều sức khỏe, tinh thần luôn tươi mới và đời sống vợ chồng ngày càng mặn nồng, sâu sắc. Vì dù ở độ tuổi nào, yêu và được yêu vẫn luôn là món quà quý giá nhất.